Ảnh gia đình khá giả miền Bắc khoảng 1870 năm 1879. Gia đình gồm cha, mẹ và 2 cậu con trai, trang phục vẫn khá quen thuộc của người dân thời ấy. Người cha chỉ quấn khăn trên đầu chứ không đội khăn xếp. Bà mẹ còn khá trẻ và tay cầm điếu thuốc lá thì phải. Kiểu ngồi để một chân trên ghế là một kiểu ngồi khá đặc trưng của người Việt cho đến tận bây giờ. Ảnh do Emile Gersel Studio thực hiện trong loạt ảnh về cuộc sống và trang phục của người Việt thời ấy. Ảnh đã được xử lý màu. Tiếng Pháp. Portrait ami. Les parents portent la tunique et le turban noir traditionnel, recouvrant un large pantalon blanc bien visible chez les hommes,